Xin chào các quý vị. Cảm ơn các quý vị đang xem bài thuốc đông y gia truyền này trên kênh YouTube của tôi có tên là Dr. Đỗ Nguyên Thiếu Official. Thưa các quý vị, cụ tổ 19 đời của tôi là Đại y Thiền sư Tuệ Tĩnh, tên thật là Nguyễn Bá Tĩnh. Phần lớn cháu chất của cụ đều theo hương cụ làm nghề y. Nhưng trong thời gian đất nước loạn lạc, Trịnh Nguyễn phân tranh, ông cha chúng tôi muốn là quan chức trong ngành y thì phải đổi họ Nguyễn sang họ Đỗ để không bị chúa Trịnh chu di tam tộc, và đã chuyển họ Nguyễn thành tên lót để ghi nhớ dòng họ của mình. Nhưng trong thời Pháp thuộc, do giấy khai sinh bằng tiếng Pháp không có dấu như tiếng Việt nên chữ Nguyễn thành chữ Nguyên. Sau cụ tổ Tuệ Tĩnh, anh tôi, bác sĩ, tiến sĩ, cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Đỗ Nguyên Phương là tấm gương sáng cho tôi, là động lực giúp tôi kiên trì học tập y lý phương Đông cho đến khi nhắm mắt xuôi tay. Tôi xin cố gắng đem lại niềm vui và sức khỏe cho các quý vị qua những bài thuốc đông y gia truyền của cụ tổ chúng tôi để lại này. Rất mong được các quý vị ủng hộ, nhấn nút đăng ký kênh, giúp đỡ cho tôi, một lương y già 82 tuổi, thêm nghị lực giúp các bệnh nhân sớm thoát khỏi giường bệnh để hưởng hạnh phúc cuộc đời. Đây là bí mật gia truyền thứ 61. Yếu quyết thông lợi đại tiện. Bài thuốc này được ghi là yếu quyết thông lợi đại tiện dưới dạng thơ nôm trong Hồng Nghĩa Giác Tư Y Thư trang 155 của Đại y Thiền sư Tuệ Tĩnh. Đặc biệt, giá trị ở những gia giảm sáng tạo phù hợp với môi trường và khí hậu Việt, đúng theo phương hướng nam dược trị nam nhân. Bài thuốc thông lợi đại tiện gồm 2 vị thuốc là ba đầu, đa hoáng. Nếu đại tiện không thông được đấy, là vì âm dương ngăn cách, thủy hỏa không thăng dáng. Nếu nhiệt thì dùng thêm lại phục đơn kèm tam hoàng viên, uống bằng nước sắc bạc hà, vò hở. Nếu không nhiệt thì dùng dưỡng chính đan kèm thần bảo viên, uống bằng nước sắc chén phí. Đơn thuốc lại phục đơn gồm xí thính lũ, mang xeo, đều 2 lạng, tán nhỏ, cho vào nồi sành, sao nhỏ lửa, dùng cành liễu quấy luôn tay, làm cho khí âm dương hỗn hợp với nhau, rồi đem nghiền cực nhỏ. Xi lý xính, ú liếng chi, đổ vào bát nước, quấy đều để lắng xuống, gạn bỏ cát sỏi, phơi khô. Chén phí, chinh phí, đều 2 lạng. Trước hết lấy ú liếng chi, chén phí, chinh phí, tán bột nhỏ,
sau cho bột xi lý sĩ, sư thiến lũ, miếng sao, trộn vào thật đều, rồi dùng giấm tốt quấy hồ làm viên bằng hạt đậu, liều uống 50 viên, uống bằng thang nước sắc, chỉ khở, uống khi đói lòng. Bài thuốc tam hoàng viên chủ trị chứng tích nhiệt nãi kết, tam tiêu đều nóng, đại tiểu tiện, bế sáp. Dùng hoáng lén, hoáng xín, đa hoáng. Các vị thuốc tán bột luyện mật làm viên bằng hạt ngô đồng, liều uống 30 đến 40 viên, thang bằng nước sôi. Bài thuốc dưỡng chính đan tác dụng thăng thủy, giáng hỏa, trợ dương, tiếp âm, chữa các chứng ho sốc, phiên vị, đờm kết, chóng mặt, đau lưng, đau bụng, hoắc loạn, thổ tả. Gồm xí liễu hoáng, hay chén, chu sa, góng. Các vị thuốc trên dùng một chiếc xoong sắt bằng sắt, rửa sạch chui của chiếc xoong đó, quấn giấy dày. Trước đem hay chén đun chảy ra, gạn bỏ cặn, cân đúng một lạng, rồi lại cho vào xoong sắt mà nấu và quấy bằng thìa sắt. Sau lấy bột xứ liễu hoáng 3 đồng cân, cho dầu vào. Nếu thấy ngọn lửa bốc cháy lên cũng không ngại gì, cứ quấy nhanh tay khiến cho hay sen thật chín, không còn nguyên tính và xứ liễu hoáng cháy hết. Chỉ hay sen là còn đem nghiền tan, dây lấy bột nhỏ, còn những hòn to chưa tan thì lại sao lên và nghiền nhỏ lại, sau cho vào xoong, đặt lên lò lửa nhỏ mà nấu chảy ra. Sau đó lại cho xứ liễu hoáng, phải cho dần cho vào đấy, và sao quấy luôn tay. Khi thấy bốc khói vàng thì kịp thời nhấc ra, đặt trên lò nguội. Lát sau lại bắc qua lò lửa mà sao quấy lên. Khi hay sen cùng với xứ liễu hoáng đều biến thành sắc đen và thật điều hòa rồi, thì lại đem ra để trên lò nguội. Đợi cho hay sen và xứ liễu hoáng hơi nguội, lại bắc qua lò lửa với sức lửa rất nhỏ, độ một lúc, thì cho khoáng vào, dùng thìa sắt quấy luôn tay, đừng để bốc khói xanh, sẽ bay mất chất thuốc khoáng. Và cho chu sa vào, khi ấy phải luôn tay quấy khiến cho thuốc thật điều hòa, rồi đổ ra đất, chờ cho rắn lại, tán thành bột, luyện với hồ gạo nếp, viên bằng hạt đậu xanh, liều uống 30 viên, uống với nước muối lúc đói lòng. Bài thuốc thần bảo viên gồm mu sang, hú chảo, ba đầu, quán xê, chu sa. Các vị tán thành bột, nấu nước. Trứng bính. Trứng bính là một thứ bánh hấp làm bằng bột tiểu mạch, có tác dụng tiêu thực, hóa trệ,
dưỡng tỳ vị, lợi tam tiêu, thông thủy đạo. Sau đó luyện làm viên bằng hạt vừng. Còn chusha thì làm áo, liều uống 3 viên. Nếu đau vùng tim và cách mạc thì thang bằng nước sắc của tai hồng và bấc. Nếu đau bụng thì thang bằng nước sắc gừng nướng. Nếu đau bụng thuộc huyết thì thang bằng nước sắc gừng sao và hòa thêm giấm thanh. Nếu phế khí thịnh, xuyễn nhiều thì dùng bái phán, há phấn, hoan đan cùng nghiền làm bột và nước sắc vỏ rễ dâu, gạo nếp hòa với 3 viên thuốc thân bảo mà uống. Nếu xuyễn vừa thì chỉ dùng nước sắc, vỏ rễ dâu và gạo nếp hòa uống. Còn chứng thận khí, đau dưới sườn thì uống với rượu ngâm xáo huấy xang. Thức ăn cũ không tiêu thì uống với nước chè hoặc rượu. Trong các chứng khí chỉ có chứng bàng quang khí, tức là đau dưới sườn là rất khó chữa. Riêng có thuốc này mới chịu được. Có người đau gân gáy, các thầy thuốc đều chữa theo chứng phong, mấy tháng không khỏi. Bệnh chạy vào thắt lưng, lâu ngày lại vào sườn bên phải, đau gò lưng, rất khổ. Cho uống thuốc này chỉ một lần là khỏi. Nếu ngày hôm sau tái phát, lại cho uống một lần nữa là khỏi hẳn. Sau đây là bài thơ nôm Thổ có phép, thông tiện có phép. Đấy, bài trước thì là ta nói về chứng thổ tả đấy. Còn bài này nói về thông tiện thì đều có phép, có thuốc, phương thuốc cả. Làm thông lợi, chớ ép, chớ thiên, hoặc lấy đại hoàng sắc lên, hoặc lấy 3 đậu tử viên hòa dùng. Tức là thuốc viên hạt đậu, hạt 3 đậu đấy. Đều thì chẳng thấy được thông, âm dương quan cách trong lòng đau ê. Quan cách tức là bị ngăn cách. Thủy hỏa thượng hạ quại khuê, tức là trái lìa nhau. Tâm phúc thống mãn, tức là vùng ngực bụng đau đầy đấy, thì nhiều bề gian nan. Có nhiệt dùng bạc hà tiên, tức là nước sắc bạc hà để chiêu với thuốc viên. Tam hoàng lại phục nối liền lợi đi, không nhiệt dùng thang trần bì. Dưỡng chính thần bảo uống thì lại thông, biết này tiêu bản mà dùng. Mới hầu nên đấng thượng công tay thầy. Cảm ơn các quý vị đã xem bài thuốc đông y gia truyền này. Rất mong được các quý vị ủng hộ, nhấn nút đăng ký kênh, giúp đỡ cho tôi, một lương y già 82 tuổi, thêm nghị lực giúp các bệnh nhân sớm thoát khỏi giường bệnh để hưởng hạnh phúc cuộc đời. Xin chào tạm biệt.